Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay là bài ôn tập cuối chương 2. Phần A là trắc nghiệm. Câu 2.21 nghiệm của bất phương trình trừ 2x cộng 1 nhỏ hơn 0 là. Với câu này chúng ta thực hiện ẩn nháp là trừ 2x cộng 1 nhỏ hơn 0. Chúng ta thực hiện chuyển vế thì được trừ 2x nhỏ hơn trừ 1. Lúc này ta thực hiện chia cả hai vế cho trừ 2 là hệ số của ẩn x, thì chia cho số âm nhớ đổi chiều thì ta được x lớn hơn 1/2. Do đó ta chọn đáp án là phương án B, x lớn hơn 1/2. Ta sang câu 2.22. Điều kiện xác định của phương trình x trên 2x cộng 1 cộng với 3 trên x trừ 5 bằng x trên 2x cộng 1 thừa số với x trừ 5 là. Chúng ta đi giải luôn. Một cái phương trình chữ ẩn ở mẫu nó xác định khi mẫu khác 0. Ở đây ta thấy có hai thừa số 2x cộng 1 và x trừ 5. Như vậy ta giải 2x cộng 1 khác 0 và x trừ 5 khác 0 thì được là x khác trừ 1/2 và x khác 5. Từ đây ta chọn đáp án là phương án D, x khác trừ 1/2 và x khác 5. Ta sang câu 2.23. Cho phương trình x trừ 1 bằng m cộng 4 có nghiệm lớn hơn 1. Chúng ta đi tìm cái điều kiện của m. Thì x trừ 1 bằng m cộng 4, từ đó ta suy ra x bằng m cộng 4 cộng 1, tức là bằng m cộng 5. Vì đề bài có điều kiện là nghiệm lớn hơn 1, do đó chúng ta giải bất phương trình m cộng 5 lớn hơn 1, tức là m lớn hơn 1 trừ 5. Từ đây ta suy ra m lớn hơn trừ 4. Do đó đáp án chính là phương án C, m lớn hơn trừ 4. Tiếp theo ta sang câu 2.24. Nghiệm của bất phương trình 1 trừ 2x lớn hơn bằng 2 trừ x. Thì chúng ta đi giải cái bất phương trình này. 1 trừ 2x lớn hơn hoặc bằng 2 trừ x. Thì ta chuyển vế trái là trừ 2x, rồi chuyển vế x ở vế phải sang thành cộng x lớn hơn bằng 2, chuyển vế 1 sang thành trừ 1. Trừ 2x cộng x là trừ x, lớn hơn hoặc bằng 2 trừ 1 là 1. Lúc này ta thực hiện chia cả hai vế bất đẳng thức cho trừ 1 thì ta được bất đẳng thức đổi chiều, đó là x nhỏ hơn trừ 1. Như vậy ta chọn đáp án là phương án C, x nhỏ hơn bằng trừ 1. Tiếp theo ta sang câu 2.25. Cho A lớn B, khi đó ta có bất đẳng thức là 2A lớn 3B. B là 2A lớn 2B cộng 1, C là 5A cộng 1 lớn 5B cộng 1 và D là trừ 3A nhỏ hơn trừ 3B trừ 3. Thế nhận xét ta thấy ngay là cái câu C, đáp án C á, 5A cộng 1 đến 5B cộng 1 là ta hiểu rằng ban đầu ta nhân cả hai vế của bất đẳng thức với 5, sau đó cộng hai vế với 1. Giả thiết cho là A lớn B thì ta nhân hai vế với 5, ta được 5A lớn 5B. Rồi sau đó ta thực hiện cộng hai vế với 1 thì được 5A cộng 1 lớn hơn 5B cộng 1. Do đó đáp án ở đây là phương án C. Ta sang phần B là tự luận. Bài 2.26. Giải các phương trình sau. Câu A là 3x trừ 1 tất cả bình trừ đi x cộng 2 tất cả bình bằng 0. Và câu B là x thừa số với x cộng 1 bằng 2 thừa số x bình trừ 1. Ta đi vào giải phần A. Nhận xét đề bài phần A ta thấy ở vế bên trái nó có dạng A bình trừ B bình. Do đó chúng ta dùng hàng đẳng thức để phân tích cái vế trái thành nhân tử, đưa về dạng phương trình tích quen thuộc. 3x trừ 1 tất cả bình trừ đi x cộng 2 tất cả bình, ta phân tích, ta coi 3x trừ 1 là biểu thức A và x cộng 2 là biểu thức B thì ta được A trừ B thừa số A cộng B. Tức là 3x trừ 1 trừ đi x cộng 2 là thừa số thứ nhất. Thừa số thứ hai là 3x trừ 1 cộng với x cộng 2 là thừa số thứ hai trong tích. T bằng 0. Ta thực hiện thu gọn mỗi móc vuông này là 3x trừ 1, bỏ dấu ngoặc đằng trước của số trừ là trừ x trừ 2, thừa số với 3x trừ 1 cộng với x cộng 2. Ta làm gọn mỗi thừa số.
3x trừ x còn 2x, trừ 1 trừ 2 là trừ 3. Như vậy thừa số thứ nhất là 2x trừ 3. Thừa số thứ hai 3x cộng x là 4x. Trừ 1 cộng 2 còn cộng 1. Như vậy thừa số thứ hai là 4x cộng 1. Tích của hai thừa số này bằng 0. Do đó hoặc thừa số thứ nhất bằng 0 hoặc thừa số thứ hai bằng 0. Tức là 2x trừ 3 bằng 0 hoặc 4x cộng 1 bằng 0. Ta giải phương trình thứ nhất 2x trừ 3 bằng 0 thì 2x bằng 3. Thực hiện chuyển vế đó. Như vậy x bằng 3/2. Ở cái biểu thức thứ hai 4x cộng 1 bằng 0 thì ta suy ra 4x bằng trừ 1. Như vậy x bằng trừ 1/4. Từ đây ta kết luận nghiệm của phương trình là vậy phương trình đã cho có hai nghiệm. Nghiệm thứ nhất là x bằng 3/2 và nghiệm thứ hai là x bằng trừ 1/4. Ta sang phần B là x thừa số x cộng 1 bằng 2 thừa số x bình trừ 1. Thì nhận xét thấy rằng nếu chúng ta nhân cả vế trái vào thì ta thấy là nó ra bậc 2. Nhưng x bình trừ 1 ở vế phải ta sẽ phân tích thành x trừ 1 thừa số x cộng 1 là cái hàng đẳng thức. Nó xuất hiện cái x cộng 1, do đó chúng ta thực hiện chuyển vế. Vế trái là x thừa số x cộng 1 trừ đi 2 thừa số x bình trừ 1 bằng 0. Vậy bằng x thừa số với x cộng 1 trừ đi 2 thừa số với x bình trừ 1 chính là x trừ 1 thừa số x cộng 1. Vì đây là hàng đẳng thức a bình trừ b bình. Nó bằng 0. Lúc này xuất hiện x cộng 1 làm nhân tử chung. Như vậy ta rút x cộng 1 làm nhân tử chung thì cái hạng tử thứ nhất còn lại là x trừ đi 2 thừa số với x trừ 1. Lúc này có ngoặc cho nên ta phải mở mốc vuông. Kết quả bằng 0. X trừ 1 là thừa số bên ngoài để nguyên, còn bên trong chúng ta thực hiện khai triển để rút gọn. Như vậy được x trừ 2x trừ 2 nhân trừ 1 là cộng 2 bằng 0. Thừa số x cộng 1 giữ nguyên. Thừa số thứ hai chúng ta thực hiện thu gọn là ta viết 2 trước, rồi x trừ đi 2x thì còn trừ x bằng 0. Lúc này lại đưa về dạng phương trình tích. Tích của hai thừa số bằng 0 thì hoặc x cộng 1 bằng 0 hoặc 2 trừ x bằng 0. X cộng 1 bằng 0 thì suy ra x bằng trừ 1. Còn 2 trừ x bằng 0 thì ta suy ra x bằng 2. Từ đây ta kết luận nghiệm của phương trình. Vậy phương trình đã cho có hai nghiệm. Nghiệm thứ nhất là x bằng trừ 1 và nghiệm thứ hai là x bằng 2. Sang bài 2.27, giải các phương trình sau. Phương trình A là x trên x trừ 5 trừ đi 2 trên x cộng 5 bằng x bình trên x bình trừ 25. Và phương trình B là 1 trên x cộng 1 trừ đi x trên x bình trừ x cộng 1 bằng 3 trên x mũ 3 cộng 1. Thì nhận xét ta thấy cái bài 2.27 này là giải phương trình có chứa ẩn ở mẫu. Do đó chúng ta phải thực hiện đúng thứ tự thực hiện các phép tính. Đầu tiên ta tìm điều kiện xác định của phương trình. Ở phần A thì điều kiện là x trừ 5 khác 0 suy ra x khác 5 và x cộng 5 khác 0 thì suy ra x khác trừ 5. Do đó điều kiện xác định bao gồm cả hai điều này thì kết hợp được với x bình trừ 25, nó chính là x trừ 5 thừa số x cộng 5. Vậy mẫu thức chung chính là x trừ 5 thừa số x cộng 5. Tiếp theo là ta đi quy đồng, sau đó khử mẫu. Vì mẫu thức chung là x trừ 5 thừa số x cộng 5 cho nên phân thức thứ nhất là x trên x trừ 5 ta nhân cả tử vào mẫu với x cộng 5. Cái phân thức thứ hai mẫu là x cộng 5, như vậy ta nhân cả tử vào mẫu với x trừ 5. Còn ở vế bên phải thì ta giữ nguyên cái tử là x bình, còn mẫu x bình thì ta phân tích thành nhân tử bằng x trừ 5 thừa số với x cộng 5. Sau thực hiện quy đồng thì chúng ta thực hiện khử mẫu. Thì ta được x thừa số với x cộng 5 trừ đi 2 nhân x trừ 5 bằng x bình. Ta thực hiện khai triển vế trái để rút gọn thì được x nhân x cộng 5 bằng x bình cộng 5x trừ 2 nhân x trừ 5 thì bằng trừ 2x cộng với 10. X bình ở vế bên phải ta thực hiện chuyển vế sang vế trái thì bằng trừ x bình, kết quả bằng 0. Lúc này ta thấy x bình trừ x bình triệt tiêu. Thu gọn 5x trừ 2x là 3x. Còn 10 chuyển vế sang vế phải thì được trừ 10. Hệ số của x là 3 cho nên ta thực hiện chia cả hai vế cho 3 thì được x bằng trừ 10/3. X bằng trừ 10/3 thì thỏa điều kiện là x khác cộng trừ 5 ở trên. Do đó ta kết luận là vậy phương trình đã cho có nghiệm là x bằng trừ 10/3.
Ta sang câu B là 1 trên x cộng 1 trừ đi x trên x bình trừ x cộng 1 bằng 3 trên x mũ 3 cộng 1. Thì điều kiện xác định của nó chính là x cộng 1 khác 0. Từ đây ta suy ra x khác trừ 1. Còn x bình trừ x cộng 1 nó là bình phương thiếu của một hiệu, cho nên là nó lớn hơn 0. Mẫu thức chung chính là x cộng 1 thừa số với x bình trừ x cộng 1. Và tích hai thừa số này chính là x mũ 3 cộng với 1. Như vậy chúng ta thực hiện quy đồng. Phân thức thứ nhất là cả tử và mẫu nhân với x bình trừ x cộng 1 nhân với thừa số phụ của nó đó, trừ phân thức thứ hai thì ta nhân cả tử và mẫu với x cộng 1 là x thừa số x cộng 1 trên x cộng 1 thừa số x bình trừ x cộng 1. Còn ở vế phải thì chúng ta giữ nguyên. Trên tử là x bình. Còn dưới mẫu, cái mẫu x mũ 3 cộng 1 ta viết dưới dạng phân tích là bằng x cộng 1 thừa số x bình trừ x cộng 1. Sau khi thực hiện quy đồng xong thì chúng ta thực hiện khử mẫu. Như vậy, tử thức thứ nhất là x bình trừ x cộng 1. Phần thứ hai là trừ x thừa số x cộng 1 mà trước ngoặc là dấu trừ thì chúng ta nhân phải chú ý về dấu. Như vậy được trừ x bình trừ x và vế bên phải là 3. Thực hiện thu gọn ở vế trái, x bình trừ x bình triệt tiêu, như vậy còn trừ x là trừ 2x. Cộng 1 chuyển sang vế phải thành trừ 1. Như vậy ta được 3 trừ 1. Do đó suy ra trừ 2x bằng 2. Ta thực hiện chia cả hai vế cho trừ 2 thì được x bằng 2 chia trừ 2. Như vậy x bằng trừ 1. X bằng trừ 1 thì không thỏa cái điều kiện xác định là x phải khác trừ 1. Cho nên chúng ta loại cái nghiệm này vì không thỏa điều kiện x khác trừ 1. Từ đây ta kết luận là vậy phương trình đã cho vô nghiệm. Sang bài 2.28. Cho A nhỏ hơn B, hãy so sánh câu A là A cộng B cộng 5 với 2B cộng 5. Thì ta nhận xét thấy là số 5 giống nhau rồi. Bên trái là A cộng B thì bên phải là 2B. Do đó chúng ta tách ra 2B thành B cộng B. Do đó ta giải phần A như sau. Đầu tiên ta xuất phát từ giả thiết là A nhỏ hơn B. Lúc này ta cộng hai vế với B, ta được A cộng B nhỏ hơn B cộng B. Vế trái là A cộng B, còn vế phải là B cộng B bằng 2B. Sau đó chúng ta thực hiện cộng hai vế của bất đẳng thức này với 5. Thì ta được A cộng B cộng 5 sẽ nhỏ hơn 2B cộng 5. Ta sang phần B là trừ 2A trừ 3 với đối của A cộng B trừ đi 3. Như vậy ta thấy hai vế cùng có trừ 3 giống nhau rồi. Do đó chúng ta đem so sánh trừ 2A với đối của A cộng B. Thì 2A ta tách thành A cộng A. Sau đó chúng ta lấy đối. Do đó chúng ta giải quyết bài toán này như sau. Ta xuất phát từ giả thiết là ta có A nhỏ hơn B. Ta thực hiện cộng hai vế với A thì sẽ được là A cộng A nhỏ hơn A cộng B. Vế trái A cộng A là 2A, còn vế phải vẫn là A cộng B. Để làm xuất hiện trừ 2A thì chúng ta thực hiện nhân cả hai vế với trừ 1. Và khi nhân với số âm thì nhớ đổi chiều bất đẳng thức. Như vậy ta có 2A nhân trừ 1 thì lớn hơn A cộng B nhân với trừ 1. Lúc này ta được trừ 2A sẽ lớn hơn đối của A cộng B. Như vậy trừ 2A ta thực hiện cộng cả hai vế với trừ 3, tức là trừ đi 3 đó, thì bằng trừ 2A trừ 3 lớn hơn đối của A cộng B rồi trừ đi 3. Do đó ta kết luận vậy trừ 2A trừ 3 sẽ lớn hơn đối của A cộng B rồi trừ đi 3. Sang bài 2.29. Giải các bất phương trình. Phần A là 2x cộng với 3 thừa số với x cộng 1 lớn hơn 5x trừ đi cái đa thức là 2x trừ 4. Và phần B là x cộng 1 thừa số với 2x trừ 1 nhỏ hơn 2x bình trừ 4x cộng 1. Chúng ta thực hiện giải các bài toán này như sau. Phần A
Ta giữ nguyên 2x, còn lấy 3 nhân với x cộng 1 là 3x cộng 3 lớn hơn 5x, trừ đi, bỏ dấu ngoặc đằng trước có dấu trừ, được là trừ 2x cộng 4. Nhớ đổi dấu các số hạng ở trong ngoặc. Ta thực hiện thu gọn ở mỗi vế. Vế trái 2x cộng 3x là 5x, rồi cộng với 3, lớn hơn vế bên phải 5x trừ 2x thì còn 3x, rồi cộng với 4. Sau đó chúng ta thực hiện chuyển vế các số hạng trừ x sang vế trái và số hạng tự do sang vế phải thì ta được 5x trừ 3x lớn hơn 4 trừ đi 3. 5x trừ 3x thì còn 2x, lớn hơn 4 trừ 3 là 1. Lúc này ta thực hiện chia cả hai vế cho 2 thì được x lớn hơn 1/2. Từ đây ta kết luận nghiệm của bất phương trình. Vậy nghiệm của bất phương trình đã cho là x lớn hơn 1/2. Ta sang phần B. Giải bất phương trình x cộng 1 thừa số 2x trừ 1 nhỏ hơn 2x bình trừ 4x cộng 1. Thì đầu tiên chúng ta thực hiện nhân cái vế trái thì đa thức x cộng 1 với 2x trừ 1. Ta lấy x nhân với 2x bằng 2x bình. Rồi 1 nhân 2x là 2x. Sau đó lấy x nhân với trừ 1 thì được trừ x trừ 1 nhỏ hơn, vế bên phải là 2x bình trừ 4x cộng 1. Ta thu gọn ở mỗi vế đã, thì vế bên trái được là 2x bình cộng 2x trừ x thì còn cộng x, rồi trừ đi 1 nhỏ hơn vế bên phải vẫn là 2x bình trừ 4x cộng 1. Bây giờ chúng ta thực hiện chuyển vế những số hạng trừ x sang vế trái và số hạng tự do sang vế phải thì ta được cộng với x, rồi chuyển vế cái trừ 2x bình sang, trừ 4x chuyển sang thành cộng 4x, nhỏ hơn, vế bên phải là 1, trừ 1 bên trái chuyển sang thành cộng 1. Ta thực hiện thu gọn ở vế trái 2x bình trừ 2x bình triệt tiêu, còn x cộng 4x là 5x, nhỏ hơn vế bên phải thì là 1 cộng 1 bằng 2. 5x nhỏ hơn 2, lúc này ta chia cả hai vế cho 5 thì được x nhỏ hơn 2/5. Từ đây ta kết luận nghiệm của bất phương trình là x nhỏ hơn 2/5. Ta sang bài 2.30. Một hãng viễn thông nước ngoài có 2 gói cước như sau. Gói cước A, cước thuê bao hàng tháng 32 USD, 45 phút miễn phí và 0,4 USD cho mỗi phút thêm. Gói cước B thì cước thuê bao hàng tháng là 44 USD, không có phút miễn phí, 0,25 USD trên một phút. Câu hỏi A, hãy viết một phương trình xác định thời gian gọi, đơn vị là phút, mà phí phải trả trong cùng một tháng của hai gói cước là như nhau và giải phương trình đó. Câu B, nếu khách hàng chỉ gọi tối đa 180 phút trong một tháng thì nên dùng gói cước nào? Nếu khách hàng gọi 500 phút trong một tháng thì nên dùng gói cước nào? Chúng ta vào giải quyết bài toán này như sau. Ta gọi x phút là thời gian gọi trong tháng. Vì gói cước A miễn phí 45 phút cho nên chúng ta đặt điều kiện là x lớn hơn 45. Từ đây chúng ta tính chi phí cho gói cước A là thuê bao hàng tháng là 32. Rồi sau đó vượt qua thì chúng ta sẽ phải tính với giá 0,4 đô. Do đó nó là 32 cộng 0,4 nhân với x trừ 45. Đơn vị là USD. Tiếp theo chúng ta tính chi phí cho gói cước B. Thì là 44 đô cộng với 0,25 nhân x. Bởi vì nó tính theo phút là 0,5 đô trên một phút. Đơn vị là USD. Trong câu A thì yêu cầu của bài là gói cước như nhau trong tháng ấy. Xin chúng ta lập luận để lập phương trình là vì phí phải trả trong cùng một tháng của hai gói cước là như nhau. Do đó ta có phương trình là 32 cộng 0,4 nhân x trừ 45 bằng 44 cộng 0,25x. Ta thực hiện giải phương trình này thì được 32 cộng 0,4x trừ đi 0,4 nhân 45 thì nó ra 18. Thì bằng với bên phải là 44 cộng 0,25x. Ở vế trái là 0,4x. Rồi chuyển vế 0,25x sang thành trừ 0,5x. Bằng vế phải là 44, chuyển vế 32 sang thành trừ 32 và trừ 18 sang thành cộng 18. Ta thu gọn vế bên trái 0,4x trừ 0,25x thì được 0,15x.
Còn vế phải 44 trừ đi 32 rồi cộng 18 thì kết quả bằng 30. Từ đây chúng ta tính x bằng 30 chia cho 0,15. Thực hiện phép tính thì được x bằng 200. X tìm được bằng 200 thì chọn vì thỏa điều kiện là x lớn hơn 45. Do đó ta kết luận cho câu A là vậy khi gọi 200 phút thì chi phí phải trả trong cùng một tháng đối với hai gói cước là như nhau. Ta sang phần B là nếu khách hàng chỉ gọi tối đa 180 phút trong một tháng thì nên dùng gói cước nào? Nếu khách hàng gọi 500 phút trong một tháng thì nên dùng gói cước nào? Như vậy lúc này chúng ta đi so sánh để chọn gói. Trường hợp thứ nhất là nếu ta chọn x bằng 180 phút, tức là khách hàng chỉ gọi tối đa 180 phút thôi đó, thì ta tính cước của gói A phải trả. Nó chính là 32 cộng với 0,4 nhân với cái biểu thức của nó là 180 trừ đi 45, bởi vì lúc này ta chọn x bằng 180. Thực hiện phép tính bằng 32 cộng 0,4 nhân với 180 trừ 45 thì còn 135. Ta thực hiện phép tính lấy 0,4 nhân 135 rồi cộng với 32 thì kết quả được 86, đơn vị là USD. Tiếp theo chúng ta tính cước của gói B phải trả. Nó là 44 cộng với 0,25 nhân với số phút là 180. Thì bằng 44 cộng với 0,25 nhân 180 bằng 45, cộng lại bằng 89 USD. Như vậy gói A phải trả 86 đô, còn gói B thì trả 89 đô. Cho nên lúc này chúng ta chỉ cần so sánh. Là vì 86 nhỏ hơn 89 nên ta chọn gói A. Như vậy trong trường hợp khách hàng chỉ gọi đến khoảng 180 phút thì chúng ta nên chọn gói A. Bây giờ ta sang trường hợp thứ hai là nếu gọi trong 500 phút, tức là x bằng 500. Thì ta tính cước của gói A như sau. Nó là 32 cộng với 0,4 nhân với 500 trừ đi 45. Ta thực hiện phép tính thì bằng 32 cộng với 0,4 nhân với 500 trừ 45 thì kết quả bằng 182. Và thực hiện cộng thì bằng 214 USD. Tiếp theo ta tính xem gói B phải trả bao nhiêu. Nó là 44 cộng 0,25 nhân với 500. Vì x lúc này chọn bằng 500 phút đó. Ta thực hiện phép tính thì bằng 44 cộng với 0,25 nhân 500 thì kết quả bằng 125. Như vậy cộng với 44 thì nó ra 169 USD. Lúc này ta so sánh cái gói A phải trả và so với gói B phải trả thì ta thấy là 214 đô thì lớn hơn 169 đô. Nên ta sẽ chọn gói B. Do đó chúng ta kết luận với câu B này như sau. Vậy, nếu gọi tối đa 180 phút trên một tháng thì dùng gói cước A. Còn nếu gọi 500 phút trên một tháng thì dùng gói cước B. Sang bài 2.31. Thanh tham dự một kỳ kiểm tra năng lực tiếng Anh gồm 4 bài kiểm tra: nghe, nói, đọc và viết. Mỗi bài kiểm tra có điểm là số nguyên từ 0 đến 10. Điểm trung bình của 3 bài kiểm tra nghe, nói, đọc của Thanh là 6,7. Hỏi bài kiểm tra viết của Thanh cần được bao nhiêu điểm để điểm trung bình cả 4 bài kiểm tra được từ 7 trở lên. Biết điểm trung bình được tính gần đúng đến chữ số thập phân thứ nhất. Ta vào giải bài toán như sau. Đề bài hỏi cái gì ta gọi đó là x. Như vậy ta gọi điểm bài kiểm tra viết của Thanh cần đạt là x điểm. Điều kiện thì đề bài cho nó là số nguyên cho nên ta ghi là x thuộc z. Và điểm số thì ta ghi là x lớn hơn bằng 0, nhỏ hơn bằng 10. Vì điểm trung bình cả 4 bài kiểm tra cần đạt là 7 điểm trở lên nên ta có bất phương trình. Vì trung bình của 3 bài là 6,7
Cho nên ta lấy 6,7 nhân 3 cộng với x. Rồi tất cả đem chia cho 4. Thì cái biểu thức này lớn hơn hoặc bằng 7. Thì ta giải cái bất đẳng thức này. Ta thực hiện nhân cả hai vế với 4. Rồi nhân đến số dương thì nó không đổi chiều nhé. 6,7 nhân 3 bằng 20,1 cộng với x lớn hơn hoặc bằng 7 nhân 4 là 28. Từ đây x lớn bằng 28 trừ đi 20,1, tức là x lớn hơn bằng 7,9. Vì x là số nguyên, tức là thuộc tập hợp Z đó, và x lớn bằng 0 nhỏ hơn bằng 10, nên suy ra x thuộc cái tập hợp gồm 3 phần tử là 8, 9 và 10. Thì trong 3 cái điểm 8, 9, 10 này thì chúng ta có thể kết luận được rồi. Vậy bài kiểm tra viết của Thanh cần được ít nhất là 8 điểm để điểm trung bình 4 bài kiểm tra được từ 7,0 trở lên. Sang bài 232. Để lập đội tuyển năng khiếu về bóng rổ của trường, thầy thể dục đưa ra quy định tuyển chọn như sau. Mỗi bạn dự tuyển sẽ được ném 15 quả bóng vào rổ. Quả bóng vào rổ được cộng 2 điểm, quả bóng ném ra ngoài bị trừ 1 điểm. Nếu bạn nào có số điểm từ 15 điểm trở lên thì sẽ được chọn vào đội tuyển. Hỏi một học sinh muốn được chọn vào đội tuyển thì phải ném ít nhất bao nhiêu quả vào rổ? Chúng ta vào giải quyết bài toán như sau. Đề bài hỏi cái gì ta gọi đó là x. Như vậy, gọi x là số quả bóng cần ném vào rổ. Điều kiện là x thuộc tập hợp số tự nhiên và x nhỏ hơn hoặc bằng 15. Từ đây chúng ta tính số quả bóng bị ném ra ngoài là 15 trừ x quả. Chúng ta tính số điểm được cộng là 2 nhân x điểm. Bởi vì mỗi quả được vào rổ này được cộng 2 điểm đó. Số điểm bị trừ thì mỗi điểm bị ném ra ngoài trừ 1 điểm. Do đó điểm bị trừ chính là 15 trừ x điểm. Từ đây chúng ta tính tổng số điểm sau khi tham gia ném bóng là 2x trừ đi 15 trừ x ở trong ngoặc. Chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc đằng trước có dấu trừ. Như vậy bằng 2x trừ đi 15 cộng với x. Thu gọn thì được 3x trừ đi 15. Đơn vị là điểm. Vì số điểm từ 15 trở lên sẽ được chọn vào đội tuyển, nên ta có cái bất phương trình sau. Bất phương trình là 3x trừ 15 lớn hơn hoặc bằng 15. Chúng ta đi giải bất phương trình này. Ta chuyển vế trừ 15 sang vế phải thì được 3x lớn bằng 15 cộng 15, tức là 3x lớn hơn 30. Chia cả hai vế cho 3 thì được x lớn hơn 30 chia 3. Và kết quả là x lớn hơn hoặc bằng 10. Vì x là số tự nhiên và nhỏ hơn hoặc bằng 15, nên học sinh cần ném ít nhất 10 quả bóng vào rổ thì mới được chọn vào đội tuyển. Sau khi xong bài này thì các em học sinh nên nắm thêm cái bất đẳng thức giữa trung bình cộng và trung bình nhân. Đây chính là bất đẳng thức Cauchy, sử dụng rất nhiều trong quá trình làm những bài tập nâng cao. Với hai số a và b không âm thì trung bình cộng của hai số là a cộng b trên 2 và trung bình nhân của hai số đó là căn bậc 2 của AB. Thì khi đó ta luôn có tổng a cộng b trên 2 lớn hơn hoặc bằng căn bậc 2 của AB, tức là trung bình cộng luôn luôn lớn hơn hoặc bằng trung bình nhân. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.